Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Trong thời đại công nghệ hiện đại như ngày nay thì chiếc điện thoại có lẽ là vật bất ly thân của mỗi chúng ta. Vậy nên việc sử dụng tối ưu nó để phục vụ cho công việc và học tập là vô cùng quan trọng. Trong video này, mình sẽ giới thiệu cho mọi người về cách mình tối ưu năng suất trên chiếc điện thoại như thế nào. Cũng như mình sẽ giới thiệu cho mọi người về một vài app mà mình hay sử dụng luôn. Nếu mọi người thích video này thì đừng quên để lại một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Bên cạnh đó thì mọi người muốn mình làm thêm video về chủ đề gì thì cũng có thể để lại bình luận ở bên dưới cho mình biết nữa nha. Giờ thì bắt đầu vào video thôi. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu cho mọi người về chiếc màn hình khóa của mình ha. Mình sử dụng một chiếc hình nền tối giản với một màu xanh. Mình khá thích màu này vì nó cũng phù hợp với mệnh của mình luôn. Bên ngoài màn hình khóa, mình có để biểu tượng thời tiết để nếu có đi ra ngoài thì sẽ tiện theo dõi hơn. Ngoài ra, bên dưới mình có để thêm hai phím tắt nguyên bản, đó là bật đèn flash và camera. Tiếp theo thì chúng mình sẽ cùng đến với phần bên trong của máy ha. Như mọi người có thể thấy thì trên cùng mình có để tiện ích Google Calendar. Điều này sẽ giúp mình tiện theo dõi lịch trình cũng như quản lý thời gian hơn. Vì video này mình quay trong dịp Tết nên hiện tại mình chưa lên bất kỳ lịch trình nào hết. Phần dưới cùng mình sẽ để những ứng dụng mà mình thường hay sử dụng nhất. Ở đây mình có các ứng dụng là gọi điện, nhắn tin và camera. Bên cạnh đó mọi người có thể thấy mình sử dụng app Art Search để thay cho Safari khi cần tra cứu thông tin. Mình thấy ứng dụng này khá tiện lợi khi sử dụng cho công việc và học tập. Tuy nhiên, có một nhược điểm hiện tại mình thấy thì app trên điện thoại chưa được tối ưu lắm nên đôi khi sẽ load chậm một chút. Tiếp theo là khu vực chế độ tập trung. Ở đây mình sẽ cài đặt bao gồm các chế độ là nguyên bản, học tập, làm việc và chế độ không làm phiền khi ngủ. Mình thấy đây là một tiện ích khá hay của iPhone. Tí nữa ở cuối video mình sẽ giới thiệu kỹ hơn cho mọi người về phần này ha. Tiếp theo chúng mình sẽ cùng đến với trang thứ hai ha. Trước tiên thì mình có để một chiếc đồng hồ lớn để nhằm hai mục đích, đó là coi giờ và thứ hai là để cho đẹp. Còn đây là các ứng dụng mình sử dụng để di chuyển hoặc là đặt đồ khi cần. Mọi người có thể thấy thì ở đây mình có SanSM, Grab và Bi dùng để di chuyển. Bên cạnh đó là Shopee Food dùng để đặt đồ ăn khi cần, Busmap để tra tuyến xe buýt và cuối cùng là app để đi tàu metro của thành phố Hồ Chí Minh. Đây là các phần mềm để quản lý tài khoản và bảo mật của mình, bao gồm những app là Bitwarden, Google Authenticator và app mật khẩu gốc của iPhone. Những app này sẽ hỗ trợ rất tốt để bảo mật tài khoản của mọi người hoặc dùng để ghi nhớ mật khẩu khi có nhiều tài khoản nữa. Tiếp theo thì mình có các ứng dụng để nghe nhạc và giải trí là Spotify và VTV Go. Thông thường mình ít khi sử dụng điện thoại để coi phim hay giải trí, chủ yếu là để lướt mạng xã hội, nên mọi người có thể thấy thì phần này mình khá là ít app ha. Tiếp theo và không thể thiếu đối với một content creator như mình là các trang mạng xã hội rồi ha. Cũng như phần đông nên có lẽ mọi người cũng có thể biết tên những app này rồi ha. Còn đây là các ứng dụng liên quan đến sức khỏe. Ở đây mình có hai ứng dụng của đồng hồ, ứng dụng sức khỏe và thể dục sẵn có trong iPhone. Bên cạnh đó là phần mềm Strava để đo quãng đường khi chạy bộ, ứng dụng của nhà thuốc Pharmacity và cuối cùng đó là phần mềm Calm dùng để thiền. Đặc biệt là đối với phần mềm Strava, nếu bạn nào mê chạy bộ thì cũng có thể biết rồi ha. Còn mọi người muốn tìm hiểu bộ môn này hoặc chỉ đơn giản là muốn đo quãng đường chạy thì cũng có thể sử dụng thử nha. Tiếp theo là các phần mềm sẵn có trong iPhone mình sử dụng để quản lý công việc và tối ưu năng suất. Ở đây mình có phần mềm ghi chú, lời nhắc và lịch của iPhone. Cuối cùng của trang này là Google Maps và hai ứng dụng mình sử dụng để lưu trữ ảnh và video. Chủ yếu thì mình sẽ lưu trữ các video có dung lượng lớn ở OneDrive. Như đầu video mình có giới thiệu về trang này thì bây giờ mình sẽ chuyển qua chế độ học tập cho mọi người xem thử nha. Khi chuyển qua chế độ này thì màn hình sẽ chuyển qua màu xanh lá và sẽ giới hạn các trang mình sử dụng cho học tập. Chẳng hạn như ở phía đầu trang này mình sẽ có tiện ích lời nhắc để thể hiện checklist các công việc mình cần hoàn thành. Mình có để minh họa một vài công việc cho mọi người xem thử, thì khi hoàn thành công việc nào đó mình chỉ cần tích vô là được. Còn đây là các phần mềm học tập cũng như là các phần mềm AI mà gần đây mình hay sử dụng.
Đây là 3 apps của trường mình là UH Student, UH Library và LMS UH. Tiếp theo là 2 app mà gần đây mình sử dụng khá nhiều, đó chính là Coursera và Notion. Trang thứ hai thì mình sẽ có các phần mềm dùng để họp, học online hay làm việc nhóm. Cùng với đó là các bộ công cụ làm việc của Google. Có thể là các bạn ở đây cũng đã biết qua những app này rồi ha. Tiếp theo thì chúng mình sẽ cùng đến với chế độ làm việc. Cũng tương tự như chế độ học tập, chế độ làm việc cũng sẽ giới hạn ở một số trang nhất định. Trên cùng thì vẫn như vậy, mình sẽ để tiện ích lời nhắc để nhắc nhở những công việc cần làm. Vì công việc của mình chủ yếu là sản xuất nội dung nên bên dưới mình sẽ có 2 app, đó chính là YouTube Studio và Meta Business Suite. Tiếp theo là các phần mềm mình sử dụng để quay chụp và edit. Ở đây mình sẽ có Picasa, Unsplash, Lightroom, CapCut, Canva, Pinterest và cuối cùng là Final Cut Camera. Như mình có đề cập thì mình sẽ chủ yếu làm việc trên máy tính nên các phần mềm này mình sẽ chỉ sử dụng khi cần làm gấp thôi. Còn bên đây là các phần mềm tài chính cá nhân và ngân hàng của mình. Trang thứ hai của chế độ làm việc thì sẽ giống như trang thứ hai của chế độ học tập mà mình đã có đề cập phía trước. Mình đã cài đặt 2 chế độ sử dụng chung một trang này. Tiếp theo, chúng mình sẽ cùng đến với chế độ cuối cùng, đó chính là chế độ không làm phiền khi ngủ. Khi bấm vào chế độ này, màn hình sẽ chuyển sang màu đen với hình trái đất và sẽ chỉ giới hạn sử dụng trong một trang duy nhất. Bên cạnh đó, tất cả các thông báo của app khác sẽ bị tắt. Thông thường thì mình sẽ cài đặt giờ tự động bật chế độ này phù hợp với giờ ngủ của mình. Điều này sẽ giúp nhắc mình đến giờ ngủ và tránh bị sao nhãng bởi các thông báo khác. Mình sẽ nói qua về ý tưởng của các chế độ này một chút cho mọi người ha. Thì đơn giản đây sẽ là các chế độ tập trung có sẵn trong iPhone. Mình sẽ cài đặt sao cho phù hợp với mục đích sử dụng trong từng trường hợp của mình. Đối với mỗi chế độ, mình sẽ giới hạn sử dụng ở một số trang nhất định. Bên cạnh đó là tắt thông báo đối với những app không cần thiết để tránh bị sao nhãng. Mình sẽ sử dụng từng màu sắc hay hình nền riêng biệt của từng chế độ để dễ dàng nhận biết. Ở đây mình có cài đặt 3 chế độ khác nhau, còn đối với chế độ nguyên bản thì sẽ là nút tắt các chế độ vừa sử dụng. Như mọi người có thể thấy thì những chế độ vừa rồi sẽ ở phần chế độ tập trung bên phía trên của máy như ở đây. Và đây là cách mình tối ưu hóa năng suất trên chiếc iPhone của mình cũng như là các app mà mình hay sử dụng. Nếu như video này được nhiều bạn đón nhận hoặc mọi người mong muốn mình hướng dẫn chi tiết cài đặt những chế độ này thì mọi người có thể để bình luận ở bên dưới cho mình biết để mình làm thêm video về chủ đề này nha. Cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.